Minh Thúy xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, F-35 Lightning II là loại máy bay chiến đấu đa năng, tàng hình, một chỗ ngồi, hoạt động ở mọi điều kiện thời tiết. Một động cơ dựa trên thiết kế máy bay Convair 200 và ống xả kiểu 3BSD. Kỹ thuật tàng hình làm cho chiếc máy bay khó bị phát hiện bởi các radar tần số cao như băng tần C, QU, X và một phần băng tần S. Bộ phận sensor tinh vi và khả năng hợp nhất dữ liệu của F-35 giúp cho thu thập nhiều dữ liệu hơn trong khu vực Á Châu-Thái Bình Dương và chia sẻ với các đối tác khác. Đây là chiếc máy bay chiến đấu hiện đại nhất từng được đưa vào không trung theo lời của các nhà thiết kế và chế tạo của tập đoàn Lockheed Martin và nhiều nhà thầu phụ bao gồm Northrop Grumman, Pratt & Whitney và Bay Systems. Việc chế tạo chiếc máy bay thả bom chiến đấu chức năng bắt đầu từ năm 1992, gồm 3 mô hình chính. F-35A là loại cất cánh và hạ cánh bình thường. F-35B là loại cất cánh khoảng cách ngắn và hạ cánh thẳng đứng. Và F-35C là loại trang bị cho hàng không mẫu hạm. Tổng chi phí ước tính cho chương trình nghiên cứu phát triển, thử nghiệm và chế tạo số lượng máy bay là 2.456 chiếc, trong đó có 14 chiếc dùng để thử nghiệm, bao gồm 89,2 triệu Mỹ Kim cho F-35A, 115,5 triệu Mỹ Kim cho F-35B và 107,7 triệu Mỹ Kim cho F-35C. Máy bay chiến đấu thế hệ thứ 5 với tốc độ và sự nhanh nhẹn cùng với hệ thống thông tin cao cấp. Nó còn là phản ứng để có thể biến chúng thành lực lượng chiến đấu của thế hệ thứ 5, được thiết kế để thử nghiệm các nhiệm vụ tấn công mặt đất và không gian. Chương trình máy bay chiến đấu thả bom phối hợp Joint Strike Fighter đặt ra từ hai nền tảng thiết kế. Thứ nhất là thiết kế máy bay thay thế cho AV-8B cất hạ cánh trên tàu đổ bộ của Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ. Thứ hai là thiết kế máy bay thay thế cho máy bay F-18 và máy bay chủ lực của Hải quân Hoa Kỳ hoạt động trên các hàng không mẫu hạm và máy bay F-16 của Không quân Hoa Kỳ. Hoa Kỳ chủ yếu tài trợ cho sự phát triển F-35 với sự tài trợ thêm từ các thành viên của NATO khác và các đồng minh thân cận của Hoa Kỳ, bao gồm Vương quốc Anh, Ý, Úc, Canada, Na Uy, Đan Mạch, Hà Lan và Thổ Nhĩ Kỳ. Những nhà tài trợ này thường nhận được hợp đồng thầu phụ để sản xuất linh kiện cho máy bay, ví dụ như là Thổ Nhĩ Kỳ là nhà cung cấp duy nhất một số bộ phận F-35. F-35 bay lần đầu tiên vào ngày 15 tháng 12 năm 2006. Vào tháng 7 năm 2015 thì Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ tuyên bố phi đội máy bay chiến đấu F-35B lần đầu tiên sẵn sàng khai triển. Không quân Hoa Kỳ theo sau với phi đội F-35A đầu tiên vào tháng 8 năm 2016. Năm 2018 thì F-35 lần đầu tiên được sử dụng trong trận chiến bởi không quân Israel. Hoa Kỳ có kế hoạch mua 2.663 chiếc F-35 sẽ cung cấp phần lớn lực lượng không quân chiến thuật cho không quân, hải quân và thủy quân lục chiến Hoa Kỳ trong những thập niên tới. Việc giao F-35 cho quân đội Hoa Kỳ được lên kế hoạch đến năm 2037 với tuổi thọ dự định đến năm 2070. Dự án Joint Strike Fighter là chương trình nghiên cứu và chế tạo vũ khí lớn nhất của Hoa Kỳ và các nước đồng minh kể từ sau thời kỳ chiến tranh lạnh, thể hiện qua số lượng máy bay dự tính chế tạo trong khoảng thời gian tới năm 2035 lên tới hàng ngàn chiếc. Trung bình dự định chế tạo hơn 100 chiếc cho mỗi năm. Theo mẫu vẽ của thiết kế X-35 đã bay năm 2000, vào ngày 7 tháng 7 năm 2006 thì Không quân Hoa Kỳ chính thức thông báo tên của F-35 là Lightning II nhằm tôn vinh chiếc chiến đấu cơ cánh quạt hai động cơ thời Thế chiến thứ hai P-38 Lightning và chiếc phản lực thời chiến tranh lạnh English Electric Lightning của Anh Quốc. Một vài điểm cải tiến so với thế hệ máy bay chiến đấu hiện nay là: thứ nhất, kỹ thuật tàng hình bền bỉ và bảo trì ít tốn kém hơn. Thứ hai là hệ thống radar và cảm biến thích hợp phối hợp thông tin trên máy bay và từ mặt đất nhằm tăng cường khả năng nhận biết tình hình của phi công, nhận biết đối phương và sử dụng vũ khí,
cũng như chuyển tiếp thông tin nhanh chóng đến các cơ sở chỉ huy và điều khiển khác. Mạng lưới dữ liệu tốc độ cao bao gồm IEEE 1394B và Fiber Channel. Và kính thưa quý vị, hai phản lực chiến đấu F-35A Lightning II đầu tiên đã đáp xuống căn cứ của không lực Hoàng gia Úc Williamstown ở phía bắc Sydney vào ngày 10 tháng 12 năm 2018. Hai chiếc máy bay phản lực này là chiếc thứ 9 và chiếc thứ 10 được chuyển giao cho không lực Hoàng gia Úc. Còn 8 chiếc khác đang tạm thời bay chung với phi đoàn chiến đấu 61 của Không quân Hoa Kỳ tại căn cứ không quân Luke, Arizona, như theo một phần của trường quốc tế huấn luyện F-35. Không lực Úc có 72 chiếc F-35A tính theo đơn đặt hàng. Hai chiếc máy bay này hiện được đưa qua giai đoạn kiểm nhận và chứng thực để bảo đảm cho việc chúng sẽ hoạt động hoàn hảo với các hệ thống kỹ thuật thông tin và liên lạc cùng với hạ tầng cơ sở của Úc, bao gồm các hệ thống Automatic Logistics Information System của riêng Úc để điều khiển F-35. Cùng với việc chuyển giao các máy bay tiếp theo, công việc này sẽ kết thúc dự trù là vào cuối năm 2020. Hai chiếc máy bay nữa sẽ được chuyển đến căn cứ Williamstown vào tháng 4 năm 2019. The Joint Strike Fighter là thương vụ mua lại lớn nhất trong lịch sử của Không quân Hoàng gia Úc và phần chính yếu của 200 tỷ của chính phủ trong việc xây dựng khả năng phòng thủ. Ngoài ra, đã có tin cho biết là Nhật Bản đang muốn mua thêm 100 chiếc F-35 để thay thế cho một số chiếc F-15 đã cũ của Nhật, gồm luôn cả loại F-35 có thể hoạt động từ các khu trục hạm hạng Izumo. Hãng tin Nikkei Asian Review của Nhật Bản là nơi đầu tiên tường trình về khả năng sẽ có được sự thỏa thuận này. Họ nói rằng chính quyền Nhật Bản sẽ mua cả hai loại chiến đấu cơ quy ước F-35A cũng như F-35B. Kế hoạch này cũng bao gồm hợp đồng F-35 trong chương trình quốc phòng của Nhật áp dụng từ tài khóa năm 2019 đến năm 2023. Chính phủ muốn mua 42 chiếc F-35 để thay thế cho máy bay F-4 trước khi năm tài khoán 2024 kết thúc. Nếu Nhật Bản thuận mua thêm loại F-35B thì đây sẽ là quốc gia thứ ba sau Anh Quốc và Ý. Kính thưa quý vị, cũng trong năm 2018 thì Lockheed Martin đã đáp ứng mục tiêu sản xuất F-35 2018 với 91 lần giao máy bay vào ngày 20 tháng 12. Phi đội máy bay chiến đấu tấn công của Hải quân Hoa Kỳ VFA 147 tuyên bố an toàn cho chuyến bay vào ngày 12 tháng 12. Không quân Hoa Kỳ đề xuất căn cứ phi đội F-35 tại căn cứ không quân Tidal vào ngày 7 tháng 12. Chương trình F-35 bắt đầu thử nghiệm chính thức hoạt động vào ngày 6 tháng 12. Không quân Ý tuyên bố khả năng hoạt động ban đầu IOC của phi đội F-35A của họ vào ngày 30 tháng 11. Thử nghiệm hoàn thành F-35B trên tàu HMS Queen Elizabeth vào ngày 22 tháng 11. Văn phòng chương trình phối hợp F-35 trao giải hành động hợp đồng chưa hoàn thành cho hơn 250 chiếc F-35 vào ngày 14 tháng 11. Không quân Hoa Kỳ tiến hành cuộc tập trận sức mạnh chiến đấu F-35 đầu tiên tại căn cứ không quân Hill, Utah vào ngày 19 tháng 11, chọn F-35 làm máy bay chiến đấu thế hệ tiếp theo vào ngày 25 tháng 10. Vai trò của chiếc máy bay chiến đấu F-35 đắt nhất trong lịch sử Hoa Kỳ, theo đánh giá của Sputnik, đóng một vai trò lớn trong ảnh hưởng quốc tế của Hoa Kỳ. Cảm ơn quý vị đã theo dõi. Minh Thúy xin kính chào. Mong gặp lại quý vị trong chương trình phát hình lần tới.